vào trong này. Để làm thế nào ra được. Nhất để không được bát cánh. Đây này để làm giống ấy, không phát đâu. Để mai kia hết trồng.
to chưa ông? Cái bé. Dạ hôm nay còn mít đây ngon thế. Hả? Mít ngon tuyệt vời đấy. Cuốn này cuốn chính ạ. Đây là bé đấy. Vẫn chảy bình thường không? Kia cái rồi. Kiểu ủ. Kêu không? Đây kêu à? Đá vào. Dạ. Trong 15 phút rồi. 15 phút là đông á? Hay là nó lạnh á? Trong một lạnh quát này, hàm khăm cơm. Nó Một tí. Sanyo. Cũng dùng một phòng nữa. Chứa nó đi má. Đi hay. Đây đi, đào nóng thì ăn vào. Ăn ngon mà. Ngon á. Yếm con nha hơn tắm. Có con với hai. Đẹp quá. Có đi. Cậu để cái tủ này cho cháu. Xong là ngày mai cậu sang đóng cho cháu cái xào quần áo. Vâng. Mai ngày kia hay cái này kia gì vậy? Dạ. Thì cậu cứ sắp xếp đến ngày nào cậu sang cái dùng. Cái tủ thế được rồi. Cháu gửi tiền cậu chống xin phép thì cậu trời chú xong rồi. Vâng. Về chủ đề. Cháu xin nhé. Xin cái tủ về luôn này. Vâng. Ông chắc làm đâu thì ông bà ở đây. Đâu có Ủa, anh trả điện chê. Anh hãy nương khác quá. Còn cháu đi ra thì sau thì cháu đi ra. Để nó nằm. Lấy xe qua đi. Con mà tử rồi đó, con tử buồn tử. Tử khó lắm. Đi. Đâu? Chắc bên trên nặng hơn đấy. Ôi dồi. Không. Đây. Sát vào nữa đi. Cho anh ơi. Đấy, không phải một cả cái bên kia luôn. Cánh kia là Cô đi với anh không? Thôi, mình uống với anh thế đó. Thôi bố. Ở nhà làm gì? Điếm đóng cột luôn. Mấy thằng ấy đâu, làm thuê cái đĩa đâu. Làm thuê cái đĩa, mấy thằng nữa. Đúng nhưng mà Cho. Đấy. mấy cô dương để một cái cô bật đấy. Hey. Đây. Hả? Ai đi vậy? Rồi. Cắt đi.
Con hôi cháu ấy nhá. Rồi. Đẩy cái tít ra cháu. Để cháu nào. Thấy chưa? Đó.
Mẹ vừa mua cái tủ lạnh cũ, con đi lau đi nhá. Xong mẹ đi nối cái dây điện đi về cắm. Ra đi. Đây con này. Cho nó sạch sẽ. Rửa giấy, trắng trong cái hôi, con rắn. Bông trắng này. Vẫn còn lạnh toát này. Diệt cho nó sạch sẽ. Con ơi, đây về rửa cái này cho mẹ. Đây, rửa như thế này cho mẹ nhá. Đấy, ra kia lấy ghế về ngồi. Cái này là ướt rồi. Đây, rửa sạch sẽ vào nhá. Con dán vào đấy, nó hôi lắm. Đây. Để mẹ nối cái dây kia. Để tí nữa rửa xong nó cắm được cái tủ này.
cái này rồi. Giống như mặt cá ươn thì làm sao mà làm được việc hả con? Nhìn mắt nó
chừng, coi chừng. Cái cho này phá trái một tí. Thế đấy nhá, đặt xuống nhá. Lấy cái chiếu này vào trong phòng xem. Lấy đồ ăn vướng quá nhỉ. Chuyển sang bên kia thôi. Mình ngắn thôi. Mai kia nối. Này, chúng chưa cắm được. Cắm vào nó sẽ hỏng. Như thế tiện hơn. Kia nối điện xong vòng qua kia cả. Vừa di chuyển sang đây không cắm được đâu, sợ hỏng lắm. Nó nổ đấy, đang có ga sụp, không cắm được thôi. Con vào lấy cho mẹ một bơ cám cho gà nhé. Đấy để làm giống đấy. Thế nào, đếm tù dân số chưa? Ngồi xuống. Sinh ra con gà chân thấp này. Lai rừng. Đi con vòng đi ra theo đường này này, rồi cua theo đằng sau kia đuổi mấy con gà vào đây nhá. Nào, đi theo đường kia xuống dưới, tay trái này mà, xuống dưới cái